Galut Active được sản xuất tại Cộng hòa Liên bang Đức từ nhiều năm nay, chất lượng của Cộng hòa Liên bang Đức. Xin được chào mừng tất cả quý vị khán giả và mấy chị em của Sa đã đến với chương trình Tình Yêu Đam Mỹ. Đây là chương trình dành cho cộng đồng LGBT và đặc biệt dành riêng cho cộng đồng đồng tính nam. Và hôm nay trên sân khấu rất vui lại được chào đón chính chàng trai của chúng ta. Và bây giờ thì xin mời chính chàng trai về vị trí của mình nhé. Kính thưa quý vị khán giả thân mến, thì qua vài số rồi Sa thấy rất là vui vì chương trình đã xuất hiện rất là nhiều bạn trẻ đến đây với rất là nhiều cảm xúc. Và các bạn đã mang đến có nhiều màu sắc khác nhau, từ không khí vui tươi, trẻ trung, lãng mạn cho đến những người bạn rất là sâu sắc. Và Sa mong trên sân khấu ngày hôm nay sẽ có những điều thú vị bất ngờ xảy đến và biết đâu chúng ta sẽ có một cặp đôi nào đó ra về. Trước khi đến phần vlog thì Sa có một câu hỏi dành cho các bạn. Thì không biết trên cơ thể của mình á, các bạn hài lòng về cái điểm nào nhất? Đầu tiên Sa mời ok Phát. Hôm nay Phát phát biểu luôn rồi. Em chào cô, thì trên cơ thể của em hài lòng nhất là khuôn mặt của em. Khuôn mặt của em là khuôn mặt tự nhiên và không hề chỉnh sửa qua cái gì hết. Ủa sao nhột dữ vậy ta? Em lụm cái răng đi em rớt kìa. Có điều chưa em chưa nói hết, chưa. Nhưng mà có điều em làm răng giả thôi, răng hơi giả tí thôi. Tự nhiên nha mọi người. Nhưng mà em có thấy giả thôi chứ cái nết thật. Nhưng mà anh hỏi nè, nhưng mà em có thấy em đẹp không? Dạ thấy em đẹp anh. Em đẹp tại sao tới giờ vẫn còn ngồi cái ghế đó? Ủa anh còn mấy tập nữa mà, từ từ gu của em chưa tới anh ơi. Rồi mọi người đợi nha. Dạ. Chặt chém nhau quá, tại vì em thấy rõ ràng là 9 người mình còn ngồi nguyên hết đó mọi người, chứ có ai về hết, có ai về luôn. Nếu mà nói ế rồi đó. Nếu mà nói ế thì là chúng ta ế số đông chứ chúng ta không ế số lẻ. Cô ơi, em ngồi hết cái mùa này mà tới tập cuối cùng mà không ai chọn em về, em chọn trong 8 người này em tỏ tình nha cô. Được luôn Được nha. cô. Được đó, ý rất là hay. Ok, xin mời Luân Vũ đi. Em thích cặp mắt của em nhất. Vì chả có ai giống em hết. Trong nhà em ai có mắt nâu hết trơn, có mình em là mắt xanh thôi. Hồi nhỏ em ao ước là mắt em nâu được. Và em còn đeo lên. Cái thời mà khoảng 18-19 tuổi á, đeo cái lens Ngọc Trinh, chị biết không? Chữ to tròn đen đó, mình đeo vô. Dông tóc đen này rất là dễ thương. Còn Trương Cố sao? Đối với em thì ở trên gương mặt thôi hả? Hay trên cơ thể? Tất cả everything. Đối với em trên cơ thể của em thì em thích nhất và tự tin nhất là đôi môi của em. Là tại vì môi em thứ nhất là môi trái tim tự nhiên 100% chưa qua cắt nha. Và mọi người ở đây không biết đôi môi này đã từng làm những gì đâu. Lèo. Còn Tin thì sao? Em á hả? Em tự tin nhất là không biết nữa. Em thường không có tự tin gì mình lắm. Có cái nào đặc biệt không? Thấy mái tóc của Tin rất là đặc biệt nè. Mái tóc của em hả? Nó là tự nhiên hả? Đây là mái tóc xoăn em, tự nhiên em đi uống. Tự nhiên chứ không ai kêu. Nhìn rất là tự nhiên luôn á mọi người. Thì thực ở trên mọi người em không biết tự tin nhất về cái gì nữa, nhưng mà em nghĩ là em yêu hết tất cả những cái gì mà thuộc về trên cơ thể của em. Tới Vũ.
Thật ra nãy giờ mấy bạn khoe rất là nhiều thứ trên cơ thể mình, tất cả đều nhìn thấy được, nhưng mà Vũ rất là tự hào về một thứ mà có lẽ ở đây mọi người chắc không thấy được đâu. Có phải là cái mà anh nói từ tập 1 cho tới bây giờ không anh? Đúng rồi đó em, anh thích suy nghĩ của em. À dạ. Đó là con tim. Em ơi, em có thấy ấm áp không? Khoan, đang nói với cô đó hả? Đang nói với cô á cô. Ủa trái nhà nha. Ủa sao vậy anh Vũ? Ủa gì anh, cô là của em. lộn Từ vậy. tập 1 cô đã đi theo em rồi. Cô là của em nói gì vậy? Tôi đi lộn chương trình. Cô là của chung. Nè, Nam Dương là phải đi chung hoa hậu rõ ràng. Là nhìn như Rồi hai không? chân Đúng là không cô? Ê anh đang chơi có chiều cao hay Sao gì? bỏ cuộc sớm lên đây Bây luôn. giờ Hay là sao làm lên đâu chiều cao với em? Chương trình ơi, cho em mượn tin lên. Cái ghế hả? cho em mượn cái bục Không gì đi. chứ cái màn mà giành giật cô thì cô khoái cứ lên. Cho em mượn cái bục đi chương trình. Dạ, mọi người ơi, dù cho chúng ta có ế từ tập 1 tới bây giờ, chúng ta cũng không nên giành cô giáo nhưng mà Không, dành cô giáo luôn, bỏ luôn cái tự trọng liêm sĩ Sao luôn. đâu, nhớ không? Cô nói là cô chuyện với nữ nhưng mà cô thích được tất cả giới tính, hiểu không? vô vô. Rồi mỗi ngày tỏ tình cô nha. Lên đây luôn, lên đây luôn. Cô ơi con thích online lắm nè. Hàng Việt Nam chất lượng cao nè cô, mà hàng để càng lâu thì càng có giá trị. Cô ơi, cô càng hàng để càng lâu càng mục, cô có gì trơn giống như cục gỗ đổi nước lâu nó cũng mục thôi. Chỉ có đồ đồng, con là đồ đồng thấy không? Trên người con lúc nào từ tập 1 cũng accessory đồng không, có nghĩa là càng đồng để càng lâu nó càng bóng, còn đồ gỗ để vô nước mục càng lâu càng mục. Mọi người ơi, đây là chương trình tình yêu đam mỹ, không phải là chặt chém đam mỹ nha mọi xin lỗi người. cô. Dạ em chào cô, em về. Dạ. Cảm ơn những giây phút ngắn ngủi đã làm cô hạnh phúc. Trời ơi, có thái độ của cô kìa, làm cô hạnh phúc. Ok, bây giờ mời Jackie đi. Em hả? Thật sự cái điểm mà đối với em cảm thấy em thích nhất và đặc biệt nhất cũng là cái điểm mà hồi trước em không thích ở bản thân mình nhất, đó là cái làn da của em. Da. Thật sự là xin cảm ơn. Không, thực sự là em phải mất một cái khoảng thời gian rất là lâu để mà mình có thể yêu được cái làn da của mình, và gần như là mình nhìn thấy được cái điểm đặc biệt của nó. Tại vì em lớn lên ở trong cái môi trường ở Việt Nam nên là gần như tất cả mọi người xung quanh mình là đa phần là da sáng màu hoặc là da trắng, cho nên là mình luôn cảm thấy mình không có thuộc một cái xã hội nào hết. Thì lúc đó em cảm giác rất là lạc lõng, nhưng mà càng ngày thì em càng thấy là cái làn da này nó đem lại cho mình rất nhiều những cái sự đặc biệt, giống như đúng cái câu mà nhìn càng lâu càng ghiền. Thì em nghĩ là nó sẽ là một cái điểm mà em thích nhất ở trên người của em. Jackie ơi, Jackie, đây là chương trình tình yêu đam mỹ, không phải là chương trình hoa hậu hàng vũ rồi Jackie. Trời, mình trả lời rất là kiểu hoa hậu luôn đó. Anh ơi, nhưng mà để có được tình yêu thì mình phải có sự thông minh, đúng không anh? Đúng không anh? dáng thì mới có người Mình phải yêu duyên chứ anh. dáng. Nhưng mà công nhận là làn da của Chucky rất là đẹp. Thật sự nhìn rất là Khỏe luôn á, mê em luôn cũng á. muốn một làn da Thật giống sự vậy nha, luôn á cái này mọi em phải người. công nhận là có rất là nhiều người họ phải tanning rất là nhiều và rất là cực luôn mới có được làn da như vậy. Có khi là giữ nó còn cực hơn cả giữ da trắng cơ. Cái đó cô đồng ý, tại cô cũng da ngâm ngâm nè. Đó, da cô trắng mà. Còn Quý đi, Quý nói đi. Hồi xưa giờ thì mọi người nhận xét đó là thật sự là cơ thể nói chung và gương mặt của Quý nói riêng đi, thì là Quý cảm thấy là gương mặt của Quý thật sự là từ chia ra nhỏ từng nét đó, thì thật sự là Quý vẫn chưa hài lòng cái nét nào hết. Nhưng mà mọi người nói rằng là khi mà nó kết hợp với nhau thì nhìn nó rất là hài hòa và rất là duyên. Và Quý tự tin về cảm giác giống như là mọi thứ khi mà ghép lại với nhau thì Quý tự tin về cái duyên của mình thôi, chứ thật sự là cái cơ thể Quý vẫn chưa cảm thấy hài hòa lắm. Thôi bắt buộc phải vô đúng cái câu. Phải là cơ thể mới dẫn dắt vô chủ đề được. Ai đánh giá giùm Quý được không? Hồi nãy cô nói rõ rồi là một bộ phận Bộ cơ phận hả? thể. Thật sự là bây giờ mọi người có ai đánh giá giùm Quý được không? Quý có một cái mái tóc rất là đẹp. Cái áo của anh Quý rất là đẹp. Có thể áo ở nằm ngoài da. Em xin lỗi. Quý có tóc đẹp. Miệng cũng đẹp. Chân mày của anh Quý rất là đẹp, rất là tỉa tót, rất là kỹ. Chân mày là nhờ ekip vẽ vô. Ok, áo trắng xong rồi, bây giờ mình qua áo đen đi. Mình Đăng ơi. Ở đây thì em nghĩ là em cảm thấy tự tin nhất đó là cặp chân mày đó cô. Bởi vì là cặp chân mày của em đã thiệt 100% nên là make up rất là hay khen, bởi vì là đỡ mất thời gian kẻ mấy cái đuôi á, giống như là không mọi người sao nhìn em chứ đó vậy đó cô. Đẹp quá ta. Tiên cảm thấy rất là đau đớn chỗ nào đó. Nói chung cặp chân mày của em rất là ấn tượng. Nhiều khi nhìn mà cô thèm ăn ốc luôn đó mấy đứa. Nó bén mà mình lễ ốc được luôn đó. Oh wow. Ôi câu chém lại kìa. Ok, bây giờ mời Nam Vương của chúng ta. Trên cơ thể của con nha cô là Trời ơi. Thôi em thôi. Tới con rồi, tới Con con người ta bây
vậy Xuân con là sao? Trên cơ thể của em nha cô là Nhưng mà nãy mới lên bày tỏ cô một chút thì bây giờ mình giả bộ mình anh em xíu đi. bé ơi, trên cơ thể của anh. Ôi làm nhanh ghê luôn. Mọi người thường thì mọi người rất là ghét người có mắt lớn mắt nhỏ, nhưng mà Mairo thì được cái mắt lớn mắt nhỏ thì Mairo rất thích cái điểm này trên khuôn mặt của Mairo. Tại vì chụp hình thì mẫu thì chụp hình rất là nhiều concept khác nhau thì góc mặt nữa của Mairo cũng vô được khuôn hình đó. Sa cũng thích cái đó, nhìn nó hơi ngầu ngầu. Những ai mà có mắt lớn mắt nhỏ nha, khi làm người mẫu ảnh lợi thế cực kỳ lợi luôn. Tại vì nếu như chụp trực diện và chia ra làm đôi thì gương mặt sẽ là hai cái tương phản nhau rất là kinh khủng khiếp. Và rất nhiều photo họ thích những người có gương mặt như vậy là tại vì đa phần mắt lớn á thì nó sẽ dính theo một cái là cơ mặt lẫn cũng như là góc mũi hay là góc môi này nọ, bên đó nó sẽ đi theo một cái chiều hướng bên đó và hai bên nó sẽ bị tách biệt nhau hoàn toàn luôn á. Mọi người ơi, camera ơi, zoom cận vô giùm em nha, mắt em cũng vậy nha mọi người. Anh Cố ơi, em phản đối. Tại vì đối với một người có đôi mắt to như em thì em cảm giác là góc mặt nào em cũng biến hóa Dạ, được. sau cái chương trình này em cũng nói luôn là mọi người đang coi chương trình này, nếu ai mà thích cái gu một mí mà Hàn Quốc thì nhìn bên trái của em, mà ai thích đậm nét miền Tây thì nên nhìn bên phải. Mario ơi, vậy là Mario có phân nửa sở thích của Quý rồi đó, tại Quý thích một mí kìa. Nhưng mà nói gì nói chứ tất cả bộ phận trên cơ thể của mình nó đều đẹp hết trơn á, thì tất cả các bạn cũng đừng nên là mất tự ti về một cái bộ phận nào đó trên cơ thể của mình, tại vì mình hoàn hảo theo cái cách của mình. Nhưng mà Tin đang mất tự tin nó nãy hỏi Tin không thích với nét nào của Tin, nhưng mà thật sự trên khuôn mặt của Tin là miệng Tin có duyên là cái miệng là đẹp nhất. Mà bà Tin hay lắm nha, bây giờ nhớ nói câu đó nha, sau này mà gặp lại chị mà chị thấy em sửa vậy là chết với chị đó. Em các mà em không hề sửa cái gì luôn á chị, em nhấn một chút xíu chân mày, rồi em làm một chút xíu lông mi, rồi em đẩy cao một chút xíu, rồi em gắn một chút xíu, em không làm gì luôn thật sự. Với Sa thì Sa cũng vậy à, Sa cũng rất là tự tin với tất cả mọi thứ trên người của Sa. We were born this way baby. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu phần vlog. Wow, nếu mà sáng sớm mình thức dậy và mình vô gương là mình thấy mình trong một hình hài con gái thì mình chắc chắn là mình sẽ đánh mình thật mạnh vào mặt để cho mình coi đó là thật sự là giấc mơ hay là điều có thật. Nếu là một giấc mơ thì mình sẽ tiếp tục và ngủ tiếp để coi giấc mơ nó sẽ đi tới đâu. Còn nếu mà đó là sự thật thì chắc chắn là mình sẽ nhấc máy lên gọi cho mẹ. Alo mẹ ơi, con đã trở thành con gái và xin tiền mẹ đi mua quần áo liền. Từ vì tất cả những đồ đạc trong tủ quần áo mình đều là quần áo của con trai. Điều đầu tiên chắc mình nghĩ là mình sẽ sợ lắm. Tại vì tự nhiên mình banh mắt dậy ra mình biến trở thành người con gái thì đương nhiên cái tâm lý đầu tiên sẽ rất là sợ và hoang mang. Tiếp theo đó thì mình nghĩ sẽ rất là vui luôn á. Tại vì mình cũng hay thích những cái bạn trai thẳng á. Nếu mà mình là con gái thì chết với mình. Ủa chưa bao giờ nghĩ là mình sẽ ăn mặc như nữ hay là sẽ trang điểm tóc tai gì đó kiểu nữ tính, cho nên là chắc là sẽ rất là sốc, nên cho nên cũng chưa định hướng được là mình sẽ làm gì. Rồi ngủ tiếp. Ngủ tiếp, chắc chắn sẽ đi ngủ tiếp. Không, tại vì thật sự luôn Jackie cảm thấy thật sự là người ta hay nói là con gái thì Jackie không biết cảm giác nó sẽ như thế nào, nhưng mà Jackie thấy là làm gái cực lắm. Thật sự nếu mà cho Jackie chọn chắc Jackie sẽ ngủ tiếp. Nhiều khi mình tỉnh dậy mình sẽ là vẫn là con trai thì sao, chứ không làm gái đâu, cực lắm. Thường là khi mà mình làm gái á, thì có phải là các bạn vừa phải lo về tóc tai, các bạn phải lo về make up, các bạn phải lo về việc những ngày rồi ngoài ra là chúng ta còn rất nhiều những vấn đề. Ví dụ như con gái thì thường sẽ nhạy cảm hơn, hay là kiểu con gái thì phải biết nấu ăn, phải biết dọn dẹp. Cho nên Jackie cảm thấy là nếu mà làm trai thoải mái hơn. Cái điều đầu tiên mình muốn làm đó chính là chạy thẳng vào cái gương coi là gái đẹp hay là gái xấu. Nếu như gái đẹp thì ok, rất vui và hãnh diện. Còn nếu như gái xấu thì lại nỗ lực nhiều hơn để làm cho bản thân mình trở nên hoàn thiện và đẹp hơn. Mình không có giống như là mình sẽ hốt hoảng hay là cái gì hết. Không, tại vì đã là sự thật xảy ra rồi thì phải học cách chấp nhận và tiếp thu nó, chứ không phải là cố gắng để phản phá hay là thay đổi. Thì có thể là mình sẽ dò thử coi bộ phận trên cơ thể nó như thế nào. Chạm thử những cái gì nó khác biệt. Và Đăng sẽ dạy để make up thử nếu mà mình là nữ thì trông mình sẽ như thế nào. Việc đầu tiên mình sẽ làm là sẽ đi mua đồ, đi shopping, đi làm đẹp. Phải ra ngoài
gạ trai thử một lần để coi trai như thế nào. Nói về cái chủ đề này đó thì có lẽ là ở dưới đây sẽ có rất là nhiều người thắc mắc là tại sao hồi xưa Sa cũng giống như mấy bạn ở đây mà Sa lại trở thành một người con gái như ngày hôm nay, đúng không? Thì á, Sa thích là làm con gái từ lúc mà nhỏ xíu luôn rồi. Là trong đầu mình cứ ước mơ là sau này mình lớn lên mình sẽ trở thành một cô gái xinh đẹp. Và lúc nhỏ đó đi học á, cứ thích là phải chi mình có cái mái tóc dài vậy nè, là cứ tối ngày ở nhà tạo đủ kiểu thắt bính rồi làm tùm lum hết, rất là ao ước từng ngày luôn. Và nó theo Sa đến tận bây giờ, mình vẫn mong muốn cho tới bây giờ là mình muốn được là con gái luôn, chứ mình chưa bao giờ phải lăn tăn cái chuyện này nữa. Nhưng mà mọi người cũng biết đó, làm con gái thì rất là cực, phải có nhiều thứ. Giống như là Jackie chia sẻ thì giống như các bạn ở đây, các bạn đến để quay show này, các bạn chuẩn bị rất là nhanh đúng không? Sa cũng phải đến sớm và Sa làm lâu nhất trong tất cả mọi người. Và có những cái mà mình về tâm lý nữa, mình phải chuyển từ cuộc sống của một người con trai. Mọi người đối xử với mình thì bây giờ khi mà mình trở thành con gái nó phải thay đổi nữa. Và Sa may mắn á, là những cái người ở trong gia đình của Sa, ba mẹ của Sa đã chấp nhận cho Sa từ nhỏ, và họ đón nhận mình như một đứa con gái và đối xử với Sa như một người con gái thực sự. Và cho nên là mọi người hay hỏi là trời ơi sao em có thể nữ tính tới như vậy. Thì thật ra đó là nhờ công của ba mẹ Sa rất nhiều. Họ làm cho Sa cảm giác trong gia đình mình là một đứa con gái thực sự. Và cái sự nữ tính đó nó lớn lên từng ngày, cho nên là ngay bây giờ nó trở thành rất là tự nhiên, đó là của mình luôn rồi. Và có đôi khi, thực ra là có đôi khi thì những cái khó khăn đó nó làm cho mình chùn bước chút xíu. Bởi vì khi mình bước ra ngoài xã hội, người ta sẽ có những cái lời dị nghị, những cái lời gièm pha. Người ta hỏi trời ơi mẹ đi chuyển giới làm chi, nó cực lắm, nó đau lắm, có cái gì thì giữ cái đó đi con, chờ cho cái gì xài đó đi, chứ bây giờ chuyển giới tới lui rồi sức khỏe không có nữa. Trước khi mà Sa nhận được những cái thông tin chính xác về những cuộc phẫu thuật chuyển giới thì mình bất chấp. Phải nói là cái tư tưởng mình bất chấp, mình chấp nhận đánh đổi luôn. Sa bước lên bàn mổ là Sa không biết là mình sẽ như thế nào, mình thức dậy mình có bị cái gì hay không. Nhưng mà trước tiên dùng hết cái lòng đam mê, cái sự dũng cảm và những cái mong muốn của mình, Sa bước lên bàn mổ và nói ok, cho dù nó chuyện gì đi chăng nữa thì đây vẫn là cái chuyện phải làm của bản thân. Và rất là may ngày hôm nay chúng ta có một Hoài Sa vàng tươi xinh xắn như thế này trên sân khấu. Chúng em yêu cô. I love you. Thì cảm ơn chương trình ngày hôm nay đã cho một cái vlog chủ đề rất là ý nghĩa. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng chào đón nhân vật chính ngày hôm nay nhé. Chào anh, em là Phúc Tấn, là sinh viên năm 2 của một trường du lịch. Là một cậu bé khá là năng động, luôn là vitamin tích cực cho mọi người. Quý ơi, Quý ơi, Quý. Cute. Xong. Em thích hát là 1, nhưng em thích hát cho người em thương nghe là 10. Em sẽ luôn bên cạnh anh mỗi khi anh buồn và sẽ hát cho anh nghe mỗi đêm trước khi ngủ. Mắt to mắt nhỏ kìa Mario. Em có một sở thích là đi du lịch. Vì thế em chọn học hướng dẫn viên du lịch để có thể được đi nhiều nơi và trải nghiệm nhiều nền văn hóa. Nhưng ngoài việc dẫn khách đi du lịch, và em cũng muốn dẫn anh đi cùng nữa, với tư cách là người yêu, và nói rằng anh ơi, để em nói cho anh nghe về cái nơi này nha. Wow. Anh có đồng ý đi khắp thế gian cùng em không? Vì anh mà em đã tìm đến đây. Bình thường em ngại chủ động lắm, nhưng mà hôm nay em sẽ chủ động tìm đến anh và tỏ tình anh nha. Đúng không? Mặt rất đẹp,
Mọi người ơi, nếu mà mọi người để ý kỹ thì bạn này cũng có một đôi mắt, một con mắt to, một con mắt nhỏ. Hình như chương trình hơi ưu ái cho Hồi nãy Có ai thấy bạn này có điểm gì đặc biệt trên gương mặt không? Nãy là bạn Quý nằm bên kia em rung động tim muốn chết, tôi ngợm bị tắc tim á. Quý rung động, Quý rung động. Vì mọi đôi người. mắt đó hả? Đôi mắt rất là dễ thương và có một đôi mắt to, đôi mắt nhỏ luôn kìa. Quý chia sẻ một chút xíu về đôi mắt ấy đi. Thật sự là nếu mà nhìn qua hình ảnh đó chưa tiếp xúc thì thực sự đây là đúng là cái gu của Quý, là bởi vì cái cặp mắt của bạn rất là dễ thương và cái gương mặt của bạn cũng rất là baby nữa. Thật sự là nhìn rất là cảm tình. Vậy là hơi nghi rồi đó nha, không chừng bữa nay Quý về hả? Mình không đợi lâu nữa, mình sẽ mời bạn đó ra sân khấu ngày hôm nay để bằng. Ok, xin mời bạn. Wow. Mắt một mí mà còn đeo kính nữa Quý ơi. Quá xuất sắc. Ôi là trời. Lời nói đầu tiên cho em xin gửi lời chào đến chị Sa, đến tất cả các anh. Hello em. Hello em. Em chào mọi người. Thì em xin giới thiệu về bản thân chút xíu. Thì em tên là Phúc Toán. Hiện tại em là sinh viên năm 2 của một trường du lịch. Thì hôm nay em đến đây có một mục đích rất là to lớn. Và mục đích đó là gì thì để phần sau em sẽ tiết lộ cho mọi người. Quý ơi, cái này là vừa bắt Hàn Quốc mắc khí nha, mà còn đeo kiếng nữa. Em có bị chết lâm sàng cho em. Nãy giờ là em nhìn qua là em thấy anh Quý của tụi em là liệm từ từ. Hồi sức một chút xíu kìa anh Vũ ơi. Có anh đây, em có sao không? Em ơi em, mê cung thì còn có lối ra, còn mê em mất thì ra đường nào hả em? Bà nhanh ha. Chưa gì thả thính nữa rồi đó. Hôm nay bạn này dám cá luôn sẽ để cho cái gia đình này náo loạn chắc chắn 100%. Em nên chú ý một xíu là anh và em có đôi môi giống nhau đấy. Ủa giống chỗ nào vậy mọi người? Có thật sự giống quá không vậy? Môi trái Người tim. ta kìa, người ta trái tim còn Người trái ta này trái tim trái lớn để mới đến đây, còn đây trái tim nhỏ. Em có cái mắt kiến cũng giống anh Trường Cố Mắt luôn. kiến rồi. giống nhau nha. Cố ơi, cố lên đây thử coi giống nhau không? Giống. Hay quá kẻ mắt rồi. Ok phải. Cũng xài trắng đen nè, sao vậy? Quý ơi. Đồng hồ giống nhau nha. Nè Quý ghen kìa. Đây cũng có mắt kiến luôn. Nhìn như một giọt nước suối và một giọt cà phê. Thấy lạc loài không? Đi ra. Có giống không? Mọi người ơi, em có mắt kiến nè mọi người. Tin ơi, em không hề giống ai ở đây luôn. Ủa vậy hả? Anh Tiên ơi về đi, cả nhà mình thương nè. Mọi người nhìn đây. Boss đi bây giờ, boss. Quý Ủa gì boss? Mình tới đây để mình tìm tình yêu mà em. hả? Tự nhiên boss cho người ta vậy. Không phải, thật sự thì trong cái chuyện tình yêu á, nếu mà mình yêu một người quá mà mình không Đúng không phải em? mọi người phải hiểu không, là Ủa, ở đúng trong không cái em? chuyện tình yêu á, khi mà mình yêu thương một người quá thì mình phải trả cho họ một cái Không, người vậy là xứng không đáng bản tốt lĩnh. hơn. Em không bản lĩnh. Em không bản lĩnh. Tình yêu là phải giành giật, Giành giật. giành lực cho anh. Em thay đổi Tại em cái lật định mặt quá vậy Tiên. Không nhưng mà em quay lại. Công tâm mà nói thật sự luôn là anh Cố đứng với bạn nhìn rất là xứng. Thật sự em Ủa không hả? biết lý do vì sao. Ồ, em Chắc Kỳ ơi, em ngồi cạnh anh đó. Không em love you. Nói chung là nhìn rất là xứng đôi. Tại vì em nghĩ không biết là vì lý do gì, cái góc mặt rồi cho đến cái setting trang phục, cái sự phối đồ. Bé ơi, em thích gu của em đeo mắt kiến hay không đeo mắt kiến? Em không có cái gu nhất định đâu, chứ còn em yêu là em bỏ gu qua bên nè. Anh không đeo mắt kiến. Em cảm giác như thế nào khi trải nghiệm tình yêu cùng với một nam Em vương? trải nghiệm đứng vậy không đúng. Trải nghiệm là phải đứng như vậy, mắt nhìn mắt như vậy nè, em hiểu không? Thấy không? Thôi mọi người thật sự đứng gần dễ thương Thôi đi về. Đi về. Dễ thương vô cùng. Về Em chỗ vô anh lên chúng tí ta là sẽ dành thua em rồi. sau. Về anh về nha con. Mọi người ơi, em đó rất là hồi hộp đó mọi người. Ê, mọi Hay người. mình đổi gu ta. Cô. Anh đang nhìn nè. Mọi người ơi, em nói rất là... Ban biên tập ơi, cho em xin khăn giấy cho anh Minh Đăng giùm em nha. Không anh mở cái nắp ra để anh hứng. Dành nhau cho Cố đi rồi thôi, mà tôi không thấy ai bấm tỏ tình quay lại là biết với tôi. Không, cô biết tại sao không? Tại vì á,
nhìn bé là rất là dễ thương, nhưng mà lý do tại sao mà cũng chia sẻ luôn lý do tại sao mọi người không bấm nút cho những cái bạn tuy là rất khen rất nhiều. Tại vì trong cái lúc mà giải mã từ khóa nè, trong lúc nói chuyện tương tác với nhau, đôi lúc có những chuyện mà mình cảm thấy là Mình chưa có một cái chưa cảm được, Chưa bởi vậy cảm được. chứ không phải là mọi người cứ khen xong lại không bấm Đúng rồi. nút, nên là Đúng rồi, muốn chính xác. để tự cho bạn ấy chọn đúng cái người mà bạn ấy tỏ tình nó sẽ hay hơn. Hay quá. Anh Trả lời hoa hậu. anh Mario Thành Tâm đã giải quyết được cái nỗi lòng của em. Ok em ơi, thì bây giờ á, em đến đây vì ai thì có lẽ trong lòng em biết rồi. Nhưng mà bây giờ em có thể bật mí cho chị chút xíu không? Dạ, Em có thể chọn chàng trai mà lý do mà em đến đây ngày hôm nay. Là ai đây? Số mấy đây? Đó, nhìn qua bên kia. Em Chết ơi, rồi, Tiên ơi, chết rồi. Tiên ơi, Tiên, em rất quyết đoán nha. Không có ai trong đây hết vậy. Cái đó vẫn xài hoài luôn á mọi người. Sa kiểm tra lại có hình của giống không Sa? Wow. Cô giáo hay vậy á. Em thấy ánh mắt của Sa có vẻ lia về bên đây hơi nhiều nha. Không, em thấy là Sa hay làm những cú lừa Đúng lắm. Em để rồi. ý mấy lần rồi. Ai chọn á là cô giáo cũng wow. Sa rất nghiêm túc cho đến khi kết quả được bung ra. Chị thích Bích Phương em. Đó. Một cú lừa. Ok, thì thấy rồi nha, nhưng mà sao không nói đâu. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần tìm hiểu bạn qua những cái từ khóa nhé. Xin mời những từ khóa của chúng ta ạ. Một dấu chấm hỏi. Chấm hỏi đi em. Dạ ok. Thì từ chấm hỏi ở đây nó có nghĩa là còn nữa và là bí mật. Còn nữa ở đây có nghĩa là trong 10 cái từ khóa này á, mọi người có thể hiểu được hết con người em như thế nào qua 10 từ khóa. Và bí mật ở đây nó nghĩa là nếu mà cái người chọn về cùng với em á thì sẽ cùng nhau khám phá những cái bí mật cùng nhau của nhau á. Chứ hiện tại là trên sân khấu này em sẽ không bộc lộ được hết là cá tính em con người như thế nào. Đó là cái từ khóa chấm hỏi của em. Vậy là em có một người có rất nhiều bí mật. Em ơi, giờ cho anh hỏi nha, cái từ khóa mà sau chia tay á, tại vì anh rất quan tâm cái vấn đề mà các bạn khi yêu nhau thì rất là đẹp, nhưng mà sau chia tay thì anh không biết rằng cái của em á nó còn đẹp hay là nó không đẹp. Theo quan điểm của em á thì sau chia tay á thì em sẽ im lặng và em lóc hết Facebook, Zalo, Instagram, lóc hết tất cả mọi thứ liên lạc luôn. Em lóc xong đợi một thời gian bắt đầu em mới mở ra lại. Vì đối với em á, sau chia tay á là em hay bị buồn, đau khổ, không phải là lụy nha, hay bị buồn, đau khổ. Vì đối với em á, trong tình yêu thì phải có buồn, đau khổ thì đó mới gọi là tình yêu. Còn sau chia tay mà lúc nào cũng đi kể tốt là tôi quen người này tốt lắm thôi, không có gì đâu, thì đó không phải gọi là tình yêu. Quan niệm của em là vậy. Và tại vì sau chia tay thì tại vì quá có nhiều thời gian hạnh phúc bên nhau rồi, tại vì em không quên được thì những cái hình ảnh đó nó xuất hiện làm em buồn thôi, chứ thật sự là cũng không phải là muốn cắt đứt liên lạc. Tại vì đối với em là người ta cắt móng tay chứ người ta không cắt đứt mối quan hệ. Em lóc lúc đó thôi, nhưng mà thời gian sau khi mà bản thân em cảm thấy ổn rồi á thì em sẽ mở ra và em giải thích là vì sao lúc đó em như vậy, và em sẽ xây dựng trên cơ sở là tình bạn. Hoạt ngôn, rất kiên là định nhân văn và nha. rất là rõ ràng trong tất cả mọi thứ. Vậy là em đã có tất cả bao nhiêu mối tình rồi? Dạ đến thời điểm hiện tại thì em nghĩ là 2. Và những người đó bây giờ có là bạn của em không? Dạ có, nhưng mà cái người thứ hai thì hiện tại bạn không thân, người thứ nhất là thân hơn. Nhưng mà bây giờ em và họ còn gặp nhau không? Lâu lâu nhắn tin hay đi cà phê thôi, chứ mà ít gặp nhau, tại vì bây giờ thời gian em cũng đi học và đi làm nhiều. Nhưng mà sau này anh sẽ không cho em và người đó gặp nhau nữa nha. Ủa gì vậy? Ôi! Ủa ai cho cái quyền đó vậy? Có cái sự không cho ở đây. Sống sượng thật sự. Nói chung là theo em cái quan điểm của em cũng đúng, nhưng mà theo quan điểm của anh nó sẽ khác em một tí xíu. Dạ vâng. Rồi đối với anh là anh thích đối mặt hơn là
là trốn tránh. Tại vì người ta nói cái khoảng thời gian của mình cắt đứt mọi thứ, mình ốp hết tất cả Facebook, mình lóc hết tất này hết để mình củng cố lại tinh thần của mình. Nhưng mà chắc chắn trong lòng của mình có củng cố lại được hay không? Hay là sau đó em lại mở cái Facebook, em lỡ Instagram, anh chắc chắn một điều đi chăng nữa em mở lại rồi em cũng post cái tên đó, em qua em coi cuộc sống người đó như thế nào. Thì tại sao ngay từ lúc đầu em không chịu đối mặt? Thà mình đau từ lúc đầu về đâu mình sẽ khỏe hơn. Đừng có để cái dạng cái tình cảm nó cứ âm hàng ngày. Quý Anh không chắc chắn đồng là ý vậy. với Mario. Quý hiểu Ken muốn gì. Ý ở đây Ken muốn nói rằng là khi Ken lóc Facebook, cắt đứt mối quan hệ ở đây là để trong cái thời gian buồn, khi mà chia tay tất nhiên ai cũng sẽ đau buồn. Họ chỉ muốn tạm ngưng một thời gian để không muốn nhìn thấy người đó, để cho cả hai sẽ không còn nhớ nhau, để không còn liên lạc với nhau thôi. Nhưng sau đó họ muốn vẫn trở thành bạn bè của nhau. Còn riêng Mario với cái cách như vậy đảm bảo sau này Mario, tất cả những người yêu sau này của Mario không rất khó để trở thành bạn. Vì mỗi lần Mario nhìn thấy họ, Mario thời gian sau khi chia tay á, nhìn thấy họ, Mario rất là tức giận, rất là giận dữ và kiểu như là biến cái sự giận dữ đó thành cái thù hận của mình. Thì thời gian sau này nó rất là khó để gặp nhau. Mario thích nhìn nhận vấn đề. Em vẫn chọn cái cách đó vẫn đúng. Nhưng mà theo anh thì anh vẫn chọn cái cách của anh như vậy để anh nhìn nhận. Tất cả những mối quan hệ mà Mario đã chia tay đều là bạn của Mario hết. Tại vì trong một cái mối quan hệ của Mario khi đã chia tay thì là bạn. Tại vì tất cả những chuyện tình cảm của Mario chia tay không bao giờ có một cái gì đó xích mích rất là lớn xảy ra. Thì ý là Mario nói vậy. Nhưng mà làm sao có thể mà sau khi vừa chia tay xong rồi có thể làm bạn nhau được liền được? Không, thì giống như Mario đã chia sẻ thì chia tay nó đều có những cái nguyên nhân khác nhau, những nguyên nhân khác nhau. Bây giờ mỗi người sẽ có một cái cách xử lý khác nhau ha, cho phù hợp với tính cách, với cuộc sống của mình. Thì em ơi, sau khi mà mấy anh đó tranh cãi rất nhiều, những cái từ rất là sâu sắc, rất là triết lý, thì em thấy thì sao? Tại vì thật sự thì mỗi người đều có một cái góc nhìn đúng. Tại vì mỗi người đều mang cho mình một cái giác mạc khác nhau và cái góc nhìn khác nhau. Nên là mình không thể nói người này đúng hoặc là người kia sai, mà là mình chỉ lấy cái ý người ta để mình bổ sung cho mình làm sao mình hoàn thiện nhất thôi. Thì ý anh em cũng tiếp nhận và ý anh Quý thì em cũng đồng ý, chứ em không bác bỏ về ý kiến nào hết á. Vâng, đó là ý kiến của em. Một người rất là tinh tế luôn á. Anh cực kỳ thích cái tính của em tại vì em rất tinh tế. Cái cách em dùng từ rất là hay luôn á. Ok, chúng ta sẽ đến với từ khóa tiếp theo đi. Bây giờ mình bớt sâu sắc lại xíu nè. Cái từ nào vui tươi đi. Em ơi, cho anh hỏi cái từ đẽo cày giữa đường là gì vậy em? Dạ, đẽo cày giữa đường ở đây em không biết là các anh có ai nghe qua cái chuyện cổ tích đẽo cày giữa đường và cả chị Sa chưa? Rồi. Thì câu chuyện đó ở đây có nghĩa là cũng giống như cuộc sống của em. Thì là nó tóm tắt trong cái từ lựa chọn. Thì đối với bản thân em á, cái gì cũng do mình lựa chọn hết và do mình quyết định, chứ không ai tác động tới mình hết. Vì á, mình lúc trước thì em cũng hay sống vì lời nói người khác lắm. Em cứ bị kiểu mà chạy theo, người ta cứ góp ý gì em cứ nghĩ thay đổi để cho mình hoàn thiện nhất, nhưng sai. Mình không thể nào mà sống làm hài lòng hết tất cả mọi người được. Và em có một câu tiếng Anh đó là if you live for people acceptance, then you die for their protection. Đúng rồi. Nếu mà bạn sống á, để làm hài lòng hết tất cả mọi người thì bạn cũng sẽ chết vì cái sự ruồng bỏ của họ. Thay vì vậy á, sao mình không có quyết định cuộc sống của mình đi mà mình phải sống theo người khác. Nhưng mình làm sao cảm thấy bản thân mình thoải mái nhưng được over quá, mọi người nhìn vô mình vẫn thấy mình là ok, rất là tích cực chứ không phải là gì hết. Rất là tự tin. Một bạn trẻ rất là biết cách chủ động trong cuộc sống ha. Vũ ơi, Vũ muốn hỏi gì? Sao nãy giờ luôn Vũ im quá vậy ta? Ok, cho hỏi cái. Tại vì thường á, nước mắt thì nhiều người sẽ nghĩ tới chuyện buồn, nhưng mà nhiều khi mình có thể có nước mắt về chuyện vui. Thì anh không biết là đối với em cái chuyện nước mắt là vui hay là buồn? Nước mắt của em hả? Là buồn. Tại vì đối với em á, cái gì mà phải buồn thì giọt nước mắt phải được phép rơi. Mình có thể vui mình cũng hay rơi nước mắt, nhưng mà hầu như ít lắm. Tại vì lúc mà mình vui thì mình không có cần thiết gì phải khóc nhiều. Là cái từ khóa nước mắt ở đây có nghĩa là lúc em thường so sánh bản thân em lúc trước và hiện tại để các anh có thể thấy rõ được con người em như thế nào. Thì gần như lúc trước em là một người rất là nhạy cảm, rất là dễ khóc. Có thể là ai nói nhẹ một câu em cũng khóc. Hay là em coi những cái bộ phim trong rạp á, chỉ cần một cái chút xíu yếu tố mà cảm động thôi thì em cũng sẽ dễ rơi nước mắt. Thì từ lúc em là người dưới tỉnh lên Sài Gòn, thì khi mà em lên Sài Gòn rồi á, thì em gặp nhiều chuyện trên đây. Thì cái ngày tồi tệ nhất nó cũng đến với em. Thì cái ngày đó thì em cũng khóc nhiều lắm. Xong em quyết định bắt xe về quê để tâm sự với mẹ. Thì em về quê 3 ngày. Thì em khóc hết rồi, em kể hết cho mẹ em nghe. Vì mẹ em rất là thân. Mẹ em giáo dục em theo cái kiểu mà bạn bè, chứ không có làm rõ là mẹ và con không thể tâm sự được. Thì cái ngày mà em lên Sài Gòn, mẹ em có nói với em một câu: nếu á, mà con lúc nào con cũng sống tiêu cực á, thì con chỉ toàn thấy những cái nguy hiểm trong từng cơ hội mà con có được. Còn nếu mà con sống tích cực á, lúc nào con cũng thấy những cái cơ hội trong từng mối nguy hiểm mà con có đó. Nên là từ cái lúc mà mẹ em nói với em lúc đó thì em bắt xe lên Sài Gòn thì em suy nghĩ là đúng rồi, mẹ nói đúng.
từ nay mình phải biết trân trọng cái giọt nước mắt, và những cái chuyện gì thật sự buồn nhất và thật sự đúng thì mình giọt nước mắt mới được phép rơi. Em ơi, anh muốn gửi đến em một lời cảm ơn chân thành nhất. Cái lý do là tại sao là tại vì anh đang nhìn thấy anh trong em, giống như là một cái gì đó giống như phản chiếu ngược lại, giống như em hồi lúc khi mà em còn nhỏ, em y chang như bạn luôn á. Một cái ánh mắt của người khác nhìn em thôi, một cái biểu cảm nhẹ của người ta nhìn em thôi, em lại suy nghĩ trong đầu em cả 100.000 thứ tiêu cực, là hình như mình vừa làm gì đó người ta cảm thấy người ta không thích, hay là cái gì đấy em cảm thấy giống như là bản thân em nếu như người ta không thích thì em lại học cách để chiều lòng người ta, trong khi đó sau này người ta lại không coi mình ra gì hết. Hôm nay em được nhìn thấy một hình ảnh phản chiếu. Sa thấy á, thì cái chuyện đó hầu như là chúng ta đều đã trải qua rồi, và sau khi chúng ta lớn lên, ta nhận được nhiều kinh nghiệm sống hơn thì mình sẽ biết cách chủ động hơn. Như bạn này chẳng hạn, bây giờ Sa thấy bạn rất là biết cách chủ động trong cuộc sống, từ cách bạn nói chuyện. Em ơi, hình như là trước giờ là em toàn là cái gì buồn em mới khóc đúng không? Rơi nước mắt đúng không? Sau này anh sẽ làm cho em biết cười rơi nước mắt là như thế nào. Trời ơi. Lâu lâu mới thấy Quý thả thính nha. Còn Phát ơi. Em đây. Thì nãy giờ em chỉ lắng nghe bạn chia sẻ thôi. Thì em cũng muốn hỏi thêm là tích cực hay tiêu cực là như thế nào? Dạ ok, thì từ khóa tích cực hay tiêu cực ở đây có nghĩa là giống như giai đoạn em cũng có nói lúc nãy, thì giai đoạn lúc đầu thì em bị tiêu cực lắm, em sống rất là tiêu cực. Là em hay cái kiểu mà share những cái bài viết buồn trên Facebook á, hoặc là buổi tối thì bắt đầu em đăng story rất là dài luôn, rất là nhiều, toàn là buồn thôi. Hoặc là cái kiểu mà em tự nằm á, em nằm ngủ em cứ suy nghĩ là ngày mai mình phải nói năng sao, mình phải cư xử thế nào. Tại vì em là con một, và lúc thời gian đó là em chưa come out với gia đình. Lúc đó em nghĩ em có rất là nhiều trách nhiệm, nên là em sợ người ta nói với mẹ em là thằng Tấn con bà nói vậy. Em rất là sợ, nên là lúc này em cũng tự đặt cho mình cái trách nhiệm và tự tiêu cực. Thì dần dần cái cùng em lên Sài Gòn rồi em cứ bị đắm chìm trong cái tiêu cực đó thôi. Xong rồi cái ngày mà cái bạn thứ nhất em chia tay, thực sự lúc đó em buồn lắm. Cái em bắt xe về quê, tại vì em có thói quen là em buồn là em sẽ không ở Sài Gòn, em phải về với mẹ. Thì bắt đầu về nhà em gặp biến cố gia đình nhà em nữa. Xong rồi bắt đầu em thấy giống như cái từ khóa nước mắt, thì đây cũng chính là lý do là tại sao mà em thấy khi mà em khóc á, thì em thấy những lúc trước đó em thấy em khóc sao mà nước mắt mình dễ rơi quá. Nước mắt phải rơi vào những cái thời điểm vậy nè, gia đình nè, tại sao mình không khóc cho gia đình mà mình quen người ta mình khóc quá trời về này nọ. Nên là em, đó là giải thích lý do tại sao em không khóc được. Và tích cực hay tiêu cực ở đây á, thì là đến thời điểm hiện tại giờ em vẫn chọn lối sống tích cực. Và như cái từ khóa em giải thích nãy giờ là thôi em xin phép không em không chia sẻ thêm, em có thể mọi người đó thể hiểu em được. Vì anh muốn hỏi thêm một tí xíu nữa là nếu mà em quen người tích cực á, thì nó quá good rồi, không có vấn đề xảy ra. Nếu mà em quen một người tiêu cực thì em sẽ như thế nào, sẽ giải quyết như thế nào? Thì chắc chắn em sẽ không quen. Anh đang hỏi bạn đó, anh đang hỏi bạn mà. Em dám cá luôn, bạn sẽ thời gian đầu bạn sẽ giúp cho bạn kia trở nên tích cực hơn. Nhưng nếu như bạn cảm thấy cái mức độ mà nó gọi là đã quá đủ rồi mà bạn kia vẫn không thay đổi được, em dám cá bạn này sẽ rất biết cách để giải quyết cái vấn đề này triệt để luôn, em dám cá. Rồi, câu này kể như mấy bạn trả lời giùm em để anh hỏi câu khác. Cho anh hỏi cái quá trình đi. Từ khóa quá trình. Quá trình ở đây có nghĩa là giống như một bài tập làm văn thì nó sẽ có mở bài, thân bài, kết bài. Và lối sống của em cũng vậy. Em thích cái gì có quá trình, chứ em thích cái sự vồn vập. Tại vì đối với em á, cái gì mà nếu mà nhanh quá thì nó sẽ rơi vào cái câu mà dục tốc bất đạt. Hay là đối với em thấy trong chuyện tình cảm á, theo góc nhìn của em nha, em không nói góc nhìn của ai, em thấy là cái gì mà người ta càng mau có được, người ta sẽ càng mau quên. Trong tình trạng chán luôn, kể cả bản thân em cũng vậy. Em thấy cái gì nhanh quá em cũng chán. Em không biết là tất cả các anh có suy nghĩ vậy không? Anh giống em một cái chỗ này nè. Đối với chuyện tình cảm anh là cũng có quá trình. Thì vì theo anh là theo từng bước, có nghĩa là mến, thích, xong rồi yêu, thương. Tại sao anh lại không có chọn chữ yêu đi cuối cùng? Tại vì yêu thì có thể yêu nhiều người, nhưng mà thương thì chỉ thương có một người thôi. Em ơi, thì nói về quá trình đó, chị cũng muốn thắc mắc là không biết cái quá trình mà em thổ lộ với gia đình như thế nào. Lần đầu tiên mà em nói với mẹ em á, lúc em mấy tuổi? Em come out đúng là hình như là gần 1 năm. Mẹ em cũng hiểu cho em, tại vì em biết là mẹ em cũng có một cái tín hiệu là mẹ em biết rồi. Thì xong về em cũng tâm sự với mẹ, và mẹ em mới nói là vậy thôi hả? Gì nữa không? Tại vì thực chất mẹ mà đẻ mình ra là mẹ đã biết rồi, chỉ cần mình làm cái gì thôi, mẹ mình biết làm cái gì đâu, nhưng mà mẹ mình không nói ra thôi. Là mẹ em, tại vì mẹ em thực sự là biết em là con người như thế nào, thì em nói, mẹ em nói vậy thôi hả? Thôi ngủ đi, mai đi Sài Gòn, không gì hết đó. Đơn giản vậy thôi.
Sao thấy là hầu như phụ huynh nào cũng biết lờ mờ trước rồi mà họ chưa có dám khẳng định thôi. Tại vì á, các bạn biết không, trong quá trình mình sống đó mình không có thể nào mình giấu người thân mình được đâu, nó cứ lộ lộ ra thôi à. Cứ lộ Cho lộ nên ra. Giống như Tin hồi xưa là chơi búp bê từ nhỏ nè. Phải không Tin? Đúng rồi. nó chứ giấu cái gì, chứ giấu cái này là giấu gia đình cũng khó lắm. Nãy giờ anh có nghe tất cả những cái chia sẻ của em thì anh thấy là có vẻ em là một người em khá là mạnh mẽ, khá là tích cực, và cũng như là em giống như em là người tự dạy cho bản thân mình sau những cái biến cố mà em trải qua. Cho nên là cái từ khóa mà anh nghĩ là anh đang rất là thắc mắc mà anh nghĩ nó sẽ khá là thú vị, đó là thư gửi bản thân. Ở đây các anh ai đã từng viết nhật ký lúc nhỏ giơ tay? 1, 2, 3 là anh Vũ, anh Quý, anh Luân Vũ, anh Mario, anh Tin, anh Trương Cố. Vâng, em cảm ơn. Thì em cũng đã từng viết nhật ký, nhưng mà từ khi em lên Sài Gòn thì em không còn viết nhật ký nữa. Thay vào đó là em sẽ viết là thư gửi bản thân. Thì cái cấu trúc thư gửi bản thân thì nó cũng giống như một cái nhật ký thôi, nhưng song song đó thì em sẽ viết thêm một cái một cuối cùng á là mục tiêu. Có nghĩa là em sẽ viết cảm xúc em lúc đó, rồi những cái suy nghĩ lúc đó. Xong rồi trong cái thời điểm đó mình suy nghĩ là mình phải cần thay đổi cái gì, thay đổi cái tính hay là thay đổi cái gì, và mình đặt cái mục tiêu 1 năm nữa mình phải có được cái này, 2 năm nữa hay là mình sẽ come out với gia đình, em nói ví dụ vậy. Thì mình đặt cái mục tiêu ra, xong rồi mình gửi cho mình vào thời gian gần nhất, hay là 1 năm 2 năm gì đó mình gỡ ra, và trong cái thời gian đến đó thì mình có gỡ ra, mình coi đó là động lực để mà mình phấn đấu để mà mình đạt được cái mục tiêu đó. Tại vì mình đạt được mục tiêu thì mình phải cố gắng đạt được. Đó là cái quá trình thư gửi bản thân của em và em viết. Rồi các bạn Cái này kết quả bình thường á, em có đạt được mục tiêu của em không? Tỷ lệ là nhiêu? Tại vì lúc đầu á thì em đặt mục tiêu ra thì nó cũng khó đạt được, tại vì em đặt mục tiêu nó to quá. Xong rồi dần dần em thấy em chia nhỏ ra, thì như là ví dụ 10 lá thư để em gửi cho bản thân em đi, thì đến thời điểm hiện tại bây giờ em hoàn thành được 4 rồi, còn 6 lá thư kia là em đặt mục tiêu xa nên là em chưa đạt được. Và có một cái lá thư là ok, còn một lá thư ở đây nữa thì một hồi em sẽ tiết lộ sau. Em ơi, cho anh hỏi thêm là cái người mà em đến đây mà để em tỏ tình là chắc chắn là em cũng sẽ tìm hiểu về người đó rồi đúng không? Dạ có. Rồi, vậy là số 29 là rất quan trọng nha mọi người. Không biết là ở đây em có Facebook của ai ha? Ở đây em có Facebook của ai trong đây không? Dạ. Nhiều khi người ta follow thôi. Còn hết tất cả sao? Nhiều khi người ta có nhưng mà người ta đâu có nói cho anh ví nghe dụ được. mà có Facebook của em đi chăng nữa thì em Facebook em cũng không có cập nhật gì hết trơn, nó cũng toàn là thông tin công việc Tin nè, không à. 20.000 follow. Giờ sao biết được, đếm được biết ai follow mình. Nhưng mà em không có cập nhật gì hết trơn hết, từ công việc cái này nọ luôn, em chỉ cập nhật công việc. Em ơi, em có trong fan list của cái người em tỏ tình không? Có bạn không? Hiện tại trên đây thì em có kết bạn với Quý, kết bạn với Tin, kết bạn với Phát, và còn tất cả mọi người em có follow. Rồi, vậy thư số 29 nằm trong những Vậy là tên đã kết này. bạn. Dạ, chỉ cần follow thôi, đâu cần phải kết bạn. Ủa em có friend với anh luôn hả? Dạ có. Khoan sĩ nha. Quý, những Tin, người mà Ken follow là lý do tại sao, là tại vì anh không biết là anh suy nghĩ đúng hay không nha. Thay vì kết bạn thì chắc chắn sẽ biết, nhưng âm thầm theo dõi để xem từng cử nhất động của người đó, để quan sát âm thầm từng chút một, điều đó mới quan trọng. Đó, đúng rồi đó. Với lại lúc đầu Bé gật đầu có nghĩa là bé không tỏ tình với những người mà trong fan list. Đây để đăng phân tích cho nè. Vậy là mấy anh được follow cũng có cơ hội nha. Tại vì á là nếu mà follow á sẽ có những cái post mà mình không có public, nó sẽ không có hiện ra. Nhưng mà với cái tính cách của Tấn á thì Đăng nghĩ là bạn sẽ theo dõi một cách là tường tận, nên là chắc chắn là phải nằm ở trong đó, chứ không thể nào chỉ follow không được. Tại follow không nó chỉ lướt qua, nó không có trồi lên đâu. Em không nghĩ vậy. Một người tinh tế như vậy họ rất biết cách để tìm ra những thứ Thôi họ nói đang nghe muốn nè, biết. chỉ có cái đó là chỉ có bé Ken biết được thôi, mà nhiều khi người ta follow, người ta đưa yêu cầu kết bạn, không kết bạn người ta là sao? Đúng rồi, chính xác. Nhưng Nhiều Nam khi Dương mình là rất là friend bận. quá, cái người ta không add friend được, cái đó là Đúng kỳ. rồi, Cái đó xác. là kỳ. Thôi bây giờ mình qua từ khóa mới đi ha. Anh muốn hỏi về cái từ khóa về tự do. Vũ đang nói một vấn đề nghiêm túc mà mọi người cũng nhìn Vũ rất là nghiêm túc đúng không? không hề nghiêm túc luôn Không, nhìn á. rất hề hước luôn đó. Đâu gương mặt nghiêm túc của anh sao đâu, Vũ? Bây giờ cái Gương mặt nghiêm túc của đâu? anh là mặt như thế nào anh Vũ? Tự do ở đây có phải là về việc tự do trong một mối quan hệ hay không? Tại vì bản thân anh là một người đã đi làm rồi, cũng đã trải qua rất là nhiều mối tình, thì anh có hai quan điểm. Là quan điểm thứ nhất á
là khi mà người ta yêu nhau á, người ta phải dành thời gian hết cho nhau, ngày nào cũng phải nhắn tin, cũng phải gọi điện, sáng trưa chiều tối, anh ăn chưa, anh ngủ chưa, vân vân, anh đang làm gì đó, vân vân, là người ta muốn là 90-100% là thời gian của người đó là phải nghĩ tới mình hay phải quan tâm tới mình. Nhưng mà quan điểm của anh về tự do trong một mối quan hệ á, là ngoài tình yêu ra thì chúng ta còn phải quan tâm tới nhiều thứ khác, giống như là về sự nghiệp, về công việc, về gia đình, về bạn bè đó. Cho nên là anh muốn em chia sẻ về cái quan điểm về tự do này, có phải là tự do trong chuyện tình cảm hay không? Dạ ok. Thì em xin trả lời câu hỏi của anh thì thật sự là đúng. Tự do ở đây là em đề cập trong vấn đề tình cảm. Em nghĩ là đối với bản thân em thì thật sự là trong một mối quan hệ em sẽ không ràng buộc về cái quyền riêng tư. Tại vì mỗi người đều có một cái cuộc sống riêng hết, mình không thể bắt người ta dành hết cuộc sống cho mình được. Và em cũng sẽ không có cái thói quen mà phải coi Facebook, coi Zalo, coi Instagram này nọ, coi đang nhắn tin với ai, điện thoại với ai. Tại vì mình biết bản thân mình là cái tính mình như thế nào. Mình biết bản thân mình là người, ví dụ như là em là người hay ghen. Và đôi khi nhiều khi một cái tin nhắn thôi của một người em gửi cho anh thì là anh ngủ ngon nha, mãi yêu, đó là một câu giỡn thôi. Nhưng khi mình đọc được cái tin nhắn đó theo cái góc nhìn của mình và mình bộc lộ là mình ghen lên. Tại vì đối với em là xây dựng một mối quan hệ không khó, làm sao giữ được mối quan hệ đó lâu nhất mới là hay, chứ không phải mà ngồi đó cứ kiểm tra quyền riêng tư. Nếu mà thực sự là quen thì em sẽ cho người ta một cái cuộc sống riêng tư. Làm sao trách nhiệm của bản thân em trong một mối quan hệ là làm sao cho người ta lúc nào cũng cảm thấy nhớ tới mình, và lúc nào cái mối quan hệ đó cũng mới hết, chứ không phải là mình làm cho cuộc sống nó nhạt. Tại vì khi mà tình cảm mình nó nhạt rồi á thì người ta mới đi tìm người khác. Ở đây thì có ai mà hay kiểm tra tin nhắn của yêu không? Không, Mario thì không có. Nhưng mà Mario thích người ghen, biết sao, kiểu mà giống như thích là hành hạ xong đi năn nỉ người ta á. Thích người yêu cũ ghen cái xong mà đi năn nỉ xong cảm giác mà làm hòa á, trời nó sướng ơi là sướng luôn. Anh ơi, nhưng mà cái này là gọi là nhõng nhẽo nè Mario. Nhưng mà ghen hoài mệt lắm anh. Mọi người có biết lý do tại sao mà anh Mario nói là mỗi lần làm hòa cái sướng không? Mario có thể chia sẻ về cách mà làm hòa mà mỗi khi mà Mario Hồi xưa vậy nè, Mario có không? vậy nè, thích chọc cho người yêu của mình giận xong rồi đi theo mình năn nỉ cái bạn đó giận xong năn nỉ tiếp, thì dẫn đi ăn đi uống xong rồi đi chơi đi du lịch vậy thôi. Em ơi, một cái áo trắng mà có thêm một đùi lông trên áo không phải là thiên thần. Cái nơi khi mà em với người yêu giận nhau đó thì ai sẽ là người làm hòa, mà làm hòa bằng cách nào vậy? Dạ thường nếu mà cả hai đều giận nhau thì em sẽ ngồi lại em nói chuyện, tìm mọi cách để mà giải quyết trên một cái tư duy là cả hai cùng thắng, chứ không phải là ngồi. Thường á mình giận nhau á là mình thường cứ mình nói ra suy nghĩ của mình không có suy nghĩ là mình có đặt vào vị trí của người ta chưa. Tại vì bản thân em cũng đã từng vậy và em cũng đã từng chia tay nhiều mối quan hệ. Tại vì em biết các bạn, giống như em nói là em biết cái tánh của em, nên là ngồi khi mà xảy ra một mâu thuẫn là cả hai cùng ngồi lại tìm giải pháp để mà giải quyết được vấn đề đó. Khi mà kéo không được rồi á thì em mới xin phép buông. Em ơi, cho anh hỏi một cái nữa là cái từ mà rõ ràng có phải là rõ ràng trong cái mối quan hệ lúc ở thời điểm đầu đúng không? Là có nghĩa là em luôn muốn biết hết tất cả những cái gì về người ta, nhưng em lại giấu em đi để em mỗi một ngày em cho người ta biết về em một ít. Đó là cái điểm bất ngờ về em trong tình yêu đúng không? Có phải là như vậy không? Dạ, ok. Thì từ khóa rõ ràng ở đây có nghĩa là cái ý nào anh đúng, là có nghĩa là cái gì cũng phải rõ ràng từ lúc đầu. Tại vì em sợ một mối quan hệ mập mờ lắm. Tại vì bản tính của em là em sợ ảo tưởng vị trí của bản thân mình trong tim người khác lắm. Nên là mình cứ cho mình cái vị trí đó nhưng thực sự người ta không coi mình vậy, là người đau khổ sẽ là mình. Còn cái việc kiểm tra tin nhắn đó, nó có liên quan về cái từ khóa tin nhắn của em không? Dạ, từ khóa tin nhắn ở đây là em không biết là như chị Sa nghĩ là trong một quan hệ nhắn tin bao nhiêu là đủ. Chắc nhiều cũng không đủ quá. Đúng rồi. Hồi nãy em có nghe anh Ngọc Vũ nói về cái vấn đề tin nhắn là phải nhắn tin theo dõi cuộc sống á, thì theo anh nghĩ là bao nhiêu tin nhắn là đủ? Wow, hỏi ngược lại đó. Anh thì anh lại không thường hay nhắn tin. Tại vì anh bận gây mê. Anh gây mê không à? Anh lại thích việc nếu mà trong một mối quan hệ anh lại thích nghe giọng người mình yêu hơn. Với lại trong cái tin nhắn nó không thể biểu đạt hết được cảm xúc của mình thông qua giọng nói. Với lại nhắn tin người ta có thể nhắn rồi xóa, nhắn rồi xóa, em không thể biết được là cái đó có phải là suy nghĩ thật sự hiện tại của người đó hay không. Anh thường hay gọi điện thoại nhiều hơn. Vũ đâu có thích nhắn tin đâu mọi người. Vũ là thích thả thính rồi người ta tới đây người ta kiếm. Đúng rồi. Sao mời cái không chịu người ta
kiểu vậy đó. Cho người ta sự hy vọng, xong rồi dập tắt hy vọng của người ta suốt Cũng có 1-2 2 năm trời. chứ nhiều đâu. Ác ghê luôn, chưa thấy một Cho người nên là con trai nói tôi trắng ác vậy. ra là không phải là không thích nhắn tin mà là quên không có trả lời hoặc là bơ tin nhắn mới là chính xác. Nhưng mà nha, nhưng mà Maro lại khác với anh Vũ nha. Maro quen anh là thích nhắn tin hơn, thích nhắn nhiều lắm. Giống như đôi lúc mình đi quay nè, xong mà chỉ cần nghỉ giải lao trong khoảng mấy phút thôi lôi điện thoại ra nhắn tiếp, là có nghĩa là nhắn cả ngày luôn. Mọi người ơi, bây giờ cho Luân Vũ hỏi một câu đi. Nãy giờ đã qua bịt miệng Luân Vũ đâu mà sao không chịu hỏi một câu gì vậy? Tại sao anh qua đây vậy? Em đâu có gu anh đâu. Không, em hay mí, em cao to nè, đi qua bên kia đi. Em ơi, em hãy nhớ những cái hành động ở trên này của mọi người nha em. Tình yêu đam mỹ, nơi tình yêu có thể vượt qua giới hạn xã hội khi các chàng trai được tự do bày tỏ tình cảm của mình với nhau. Còn anh Phát thì sao? Em thấy anh Phát có khá là im lặng, nãy giờ em nghĩ là anh không xuất hiện đây luôn. Trời ơi. Rồi em cứ hỏi để anh trả lời em nè. Tụi anh cũng đâu có nghĩ là Phát xuất hiện ở đây đâu em. Nãy giờ em cũng tưởng là không có anh ở đây, cái ghế trống. Mọi người có thể cho bé Ken một tràng vỗ tay được không? Ôi em ơi, em nói gì vậy trời? Wow. Tụi anh tưởng là có 8 ghế từ đầu chương trình tới giờ đó em, thiệt sự luôn đó. Anh em nói không thèm nghe. Không, thật sự anh rất là nể em luôn á. Không, thật sự nể vô Rất cùng là luôn á. nể em luôn á. Từ cái việc mà từ thư gửi bản thân là anh có cảm giác là anh phải học hỏi từ em. Từ Thôi, người ta hỏi Phát mà mấy người dành hoài. Phát ơi, Dạ. giây phút cho em nè. Anh có cần em lặp lại câu hỏi không? Hỏi lại đi em. Là tức nãy giờ là anh không theo dõi em đúng không? 2, 3, vô. Ý là không phải là em. Phát ơi là Phát, tại sao có thể làm tổn Ý là anh không phải là vậy? anh không theo dõi em mà kiểu là anh muốn lắng nghe thử lại câu hỏi của em có đúng không, hiểu không? Vậy bây giờ anh nói là thử coi em có đúng hay không? Giờ chẳng lẽ bé hỏi lại từ đầu hết cho Phát trả lời chứ? Kìa, em nó hỏi lại kìa. Trong một mối quan hệ tình cảm á, thì theo anh á, thì nhắn tin một ngày bao nhiêu là đủ? Theo anh á là anh sẽ có quan điểm có nghĩa là anh không cần thiết phải nhắn tin mỗi ngày. Có nghĩa là mình rảnh giờ nào thì mình có thể mình nhắn điện thoại lên, mình nhắn tin cho người bạn của mình một câu cũng được. Có nghĩa là mình đang bận hay là mình đang làm việc gì, mình chỉ cần nói với người yêu mình là ok là mình đang bận gì đó, là người yêu mình sẽ tự động hiểu mình thôi, chứ không trách mình phải là nhắn tin mỗi ngày như vậy. Dạ đúng rồi, ok. Thì quan điểm của em là của anh Vũ và anh Phát cộng lại. Thì đối với em thì em không thích quen một người rảnh rỗi nhiều. Em thích quen một người thật sự là bận rộn vào ban ngày. Thật sự là bận rộn, xong cảm thấy mệt rồi á, tối về cả hai mới nhắn tin nhau vào buổi tối. Có thể nhắn tới 1-2 giờ sáng cũng được, em sẵn sàng thức để mà nhắn. Nhưng mà em cũng không quan trọng số lượng là phải nhắn cái gì nhiều đâu. Em quan trọng chất lượng hơn là số lượng. Tại vì số lượng đó mà giống như anh Vũ có nói, tin nhắn mình có thể xóa đi mà, mình chia tay mình xóa cái một à. Nhưng quan trọng á là cái chất lượng nó như thế nào. Đó là từ khóa tin nhắn của em. Chất lượng nha, tức là nó đã sắc lại nha. Sau khi mà bé nó quá chủ động thì thành ra là chính khách mời đứng cứng ngắc luôn. Không, bình thường á em là những bạn mà đến tỏ tình thường là sẽ hay bị tụi anh làm khó. Nhưng mà hôm nay là chính thức là em đang làm khó ngược lại chính người luôn. Bây giờ thì chúng ta sau những từ khóa chúng ta đã hiểu được phần nào về bạn rồi ha. Bạn là một người khá tự tin, rất chủ động và cũng rất là tâm lý khi mà yêu. Thì bây giờ để mà hiểu hơn nữa thì mình đến với phần trò chơi nha. Ok. Wow, sân khấu bây giờ quá trời bóng luôn mà nhiều màu nữa. Chị ơi nhiều cứ mỗi lần mà quả chương trình bóng. Có một chương trình có khi nào thấy bóng ấy, chị Sa có vẻ thích thú nha. Tập kia là bong bóng đúng không? Còn này mình gọi là gì? Quả bóng. Trái bóng. Bắt bóng. Tụi nó nhiều màu quá nè. Không biết là hôm nay là chị cũng màu sắc đó. Em có cần chị đứng ở đây không? Chị làm em bối rối quá nè. Chết rồi, bối rối là không cần đó hả? Em ơi, cô giáo của anh bị phủ hoài quen rồi. Em ơi không sao đâu, tại vì mấy tập trước cũng không cần xa đâu, cho nên là em cứ thoải mái đi.
Thì ok, được rồi, em nghĩ là em làm được. Làm mời đó chị, làm mời vậy. Đừng buồn Cái nét nha. trao giải nha. Không, chị hiểu, bây giờ chị hiểu được, hiểu rất là sâu sắc cái câu mà người ta nói là từ nữ chính ngôn tình đó bé mà thành nữ phụ đam mỹ, hiểu không? Nên chơi vui nha. Chơi vui nha. Phải đuổi Chơi vui đi à. rồi. Mặc chút cho vui mà ẩm thực dễ sợ Trước khi luôn. chị đi á, chị đứng chút xíu thôi. Rồi chị đi nha. Lấy hình cho lâu. Giờ là em cần những ai lên chơi với em. Trò chơi này em cần 7 người. Ai tự nguyện chơi mời giơ tay. Ai gì? Được quyền chơi hả? Anh Cố không chơi với em hả? Anh không chơi hả? Mất lượt. Hai chị em đi trước, giành nhau. Thôi, Sa nghĩ là Sa nên ưu ái cho học trò cưng chút xíu. Phá ơi, lên đây đi. Hả? 7 Lên người. tiếp em 7 người. 7 người. Có một cột là Anh Vũ có tuổi rồi cho nên anh Vũ cứ ngồi im ở đó coi tụi em nó chơi nha anh Vũ. Hồi nữa phụ tùng rơi lum. Một hồi chơi một hồi cái bắt đầu Là đau đội hình xương, đầy đau đủ rồi khớp. phải không? Độ. Ok, nữ phụ xin bye bye mọi người. Wow, thật sự. Thì trên đây sẽ là 7 người. Em tham gia luôn cho vui là 8. Thì Ok. trên đây nó sẽ có những cái lá thăm. Nó sẽ bắt theo cặp số ngẫu nhiên. Dạ rồi, thì bây giờ em sẽ mời thứ tự từ bên đây trước. Từng người qua bóc đi. Và bên mình Ok. từ từ bình tĩnh đi. Bên đây đứng như này với em. Từ. Anh Trương Cố có vẻ Rồi gấp mọi người nha. cứ bóc đi. Bóc và cầm lấy thôi. Rồi, qua. Anh về là chỗ. Qua đi. Rồi, bo qua đây giùm về. đi. Bo lên Đó, kìa. bo qua đây. Ủa được coi không em? Dạ được coi chứ, nhưng mà từ từ phải công bố nha. Từ tới anh Trương Cố. Dạ rồi, ok. Tới bên hàng mình nha. Số 2 Tới anh cho em. Tới mình rồi. Tới Em. bé trước mà sao anh Dạ cứ rồi. vậy Số hoài. mấy số rồi vậy? Thôi. Ngon Rồi cặp nhau. Số 1 có một số, Số 3 có một số. Hiện tại trên tay các anh đều có số của mình hết rồi. Mọi người ai là Số chung hai. số với nhau. Chạy qua bển, số 2 chạy qua bển. với nhau. Đến mến rồi. Rồi em có đi chung không hay sao? Trời Quý ơi, Quý. Ê, Bé Đen ơi. Nói nghe nè mọi người ơi, em có cảm giác là mỗi lần chơi Anh game em tới đều dính với số luân chưa? vũ. Em không thể hiểu được. Em tới số chưa? Ủa tại sao vậy mọi người? Cà phê Em, không thể nào thiếu sữa em không ơi. hiểu được tại sao chơi game là em cứ dính luân Cà vũ. phê Không thể nào. Cà phê là phải có sữa. Cà phê không thể nào thiếu sữa, biết không? Đó. Trời, bóc đúng cặp ngồi chung với nhau luôn á trời. Trò chơi nó sẽ có tên là ai gấp giỏi hơn. Thì ở như mọi người đã thấy thì sẽ có từng cặp. Anh có thể thị phạm giùm em được không? Rồi. Wow. Ok. Wow. Nó sẽ có 2 cây này. Người đứng phía trước sẽ bị bịt mắt lại và cầm 2 cây này. Người phía sau sẽ đứng từ sau, cầm lên tay người phía trước chứ không được cầm cây cái nha. là mượn tay của người ta Rồi, để gấp. ok. Rồi và lấy cái này gấp bóng lên để lên này. Hiểu. Thời gian chơi sẽ là 2 phút. Người nào mà được team nào sẽ được nhiều bóng nhất, người đó sẽ thắng. Đội số 1, số 2 chơi trước. Đội số 3, số 4 em mời về chỗ ngồi và chơi lượt thứ 2. Đuổi đó. Bịt mắt là bịt mắt em nè. Ừ. Là em sẽ bị Sao trôi chân mày anh à. Sao rồi em? Nhan sắc nam nhân không nên nhìn kỹ sẽ thấy bị trôi chân mày. Chân mày đó là chân mày gì mà trôi được vậy cả nhà em? Chừng này em đếm bắt đầu, mọi người mới bắt đầu nha. Khoan. Ủa cầm lên luôn không? Cầm cây lên luôn. Ok. Đâu có gì đâu nè. Xem Vô. không? Em chỉ cần thả lỏng thôi. Khoan từ từ để anh chỉnh lại cái cây đó. Quay lại. Trời ơi, Quý được nắm tay Hai, ba. luôn. Mọi người sẵn sàng không? Chưa, từ từ anh đừng có hấp tấp quá. Từ từ. chưa tin ơi. Bây giờ em đếm 3, 2, 1 mới bắt đầu nha. Rồi. 1, 3, 2, 1 bắt đầu. Từ từ anh ơi, từ từ. Tôi cảm giác cái trò chơi này trá hình lắm nè. Làm từ từ đi anh ơi. Em thả lỏng anh làm Em làm chỉ cần đi. thả Thả lỏng. lỏng, Rồi, em thả lỏng rồi. rồi làm nhanh đi. Làm Bật nhanh đèn em thả xanh lỏng luôn rồi. Ê. Xu. Đó. Tôi nhìn bên phải dễ thương bao nhiêu, tôi nhìn qua bên trái tôi chán thật sự. Tin ơi, cảm giác của em sao Tin? Em thấy đầu. Em thấy cái gì đó nó cạo. Ê ơi, em đừng có bóc ra. Em té bây giờ nè.
em có cái gì đó nó cạo vào người em á, nó là cọc có một năm vương á. Đó là sợi dây chuyền đó Tin à. Thôi em lại tham thời bạn làm. Té té. Quay Em sợ té. Wow. Chi dân gian hả? Không có trận vàng nhà anh chơi đúng trội gấp được 2 trái luôn. Không phải, người ta chơi người ta gạch đập cái cây của mình á. Không phải đâu. Nhưng Mario cầm búa cây rồi kìa. Mario cầm búa cây mà. Sao? Tiên ơi, phần hình hơi không được Tiên ơi. Tiên ơi, em bớt ưởng ra sao Tiên ơi. Nhưng mà chúng ta đừng quên là chú ý vào cái cặp đôi bên phải nha mọi người. Ra sao đâu mọi người. Mọi người ơi, mọi người sao vậy mọi người? Đấy, em không xuống nè. Em không xuống. Ok. Té bây giờ. Bên kia chơi vàng nha, quý chơi vàng. Không được nha. Té bây giờ. Còn 30 giây nữa, trời ơi. Tiên em không xuống rồi. Em té bây giờ. Em không sao xuống. Té bây giờ. Như chạy vô quá đỡ. Em té. Đây, đây nè. Chết em. Ê, Tiên, em xúc ra vợ. Trời đó thấy chưa? Cái dân gian phải không? Ôi kìa chơi vàng. Ê, tức ghê luôn á mọi người. Có ngoài luôn. Quý ơi, mới báo hết giờ thôi đâu báo buông gậy đâu anh, xanh buông lẹ vậy anh. Có trò dương mài. Mọi người ơi, chân mày của em còn không mọi người? Còn nha. Không, đây được. Chết rồi, dính make up trên đây nè. Khoan. Chân mày còn mà Tin mất cái khác thôi. Mất cái gì? Yeah, đếm nè. Khoan mọi người, stop. Mất kiến nó mất tiêu rồi ta. Ok. Anh làm rơi để em lụm cho. Ủa Tín ơi, gì bỏ gì vô rổ vậy Tín? Dạ rồi ok. Kết thúc lượt chơi. Anh đừng có bỏ vô thêm nha. Hả? Anh Không đừng có có. bỏ vô thêm nha. Không có bỏ. Anh có bỏ vô thêm chưa? Không em. Khoan mọi người, stop. Mất kiến nó mất tiêu rồi ta. Ok. Anh làm rơi để em. Máy quay bất cả cận lắm em. Rồi ok em, để em đếm cho. 1 2 3 4 5 6 Trời, rớt mất kiến của chương trình. 7 8 Nhiều nữa hả? 9, 10, 11, 12, 13, 14. Đây bây giờ em làm 15, 16. 17 quả. Cái Cái này mình khỏi đếm được không? Nhiều hơn là chắc rồi đó. Cái này mình khỏi đếm được không? Dạ chưa nhiều lắm em. 1 10 20 30 40 50 60 Tôi thấy có một cái sự gian lận trắng trợn. 80 90 100. Đúng rồi Sen ơi. Nhịp nhà. Thôi Nhịp nhà. Dạ rồi ok, mọi người nhớ con số của mình nha. Ủa số mấy giờ? Số mấy vậy em? Em 18. 18. 18. 180, Đợi số 1 được 18 quả. quả. Đợi số 2 được 10 quả. Ok, em mời ba anh về chỗ. Đội số 2 lo ôm nhau không gấp được có 10 quả. Số 2 lo ôm không mà. Lo ôm không. Hồi nãy là sân khấu của những trò chơi và bây giờ sẽ là sân khấu của những màn hài kịch. Xin chào quý vị. Em muốn on the top hay là on the bottom? Em cảm thấy anh đằng sau anh đằng trước vậy em cũng thua. Em muốn on the top hay bottom? Bây giờ em giờ anh quen trước đi. Tại sao anh phải làm bottom vậy? Tại vì anh làm tốt không được. Thôi kệ. Mấy Chuyên nghiệp, có chuyên thể nghiệp. xa xa ra, tại vì cái cây này nó rất là dài. Lúc mà quên sợ nó rớt. Ê, ổng cao. Cây dài bình thường không sao em. Dạ không sao. Cây dài anh xử lý được. Rồi. Thôi đổi đi anh ơi. Xu quá. Lưng vũ cao hơn á, lưng vũ mà đứng trước không thấy đường. Tại em Được em- nè, này đeo cho em. Wow. Wow. Em phải yên đứng đi. trước mới đúng á. Có cái gì bịt miệng á mọi người. Rồi, em sẽ phát cây cho hai người. Gầy đâu. Đây đâu. Em đứng ra xa ra xíu đi em. Đó. Trời ơi, hai người Minu Mina quá ha. Em quay cái này qua xí. Đó, Ok, đó, ok. đó. Em Ok. Ok. Mọi người sẵn sàng chưa? Ok. Từ từ. Rồi ok. Ok. 3 2 1 chơi. Em thao lỏng đi. Em tha lỏng nè. Em rồi. Anh đừng có gồng, Đó, anh chỉ một. cầm chặt thôi nhưng mà anh thắng. Ok. Ây da. 2. Ủa. Ê tính ra ổng nhịp nhàng quá anh. Tô. Em cảm giác là mình thắng luôn á. Em có thể em thao lỏng nữa được không? Em đứng bên đây em phải gấp ra xa nó mới bên xa, đừng gấp gần nó bị trùng tay. Đúng. Gấp qua bên kia kìa, thẳng qua bên kia. Rồi. Chắc Kỳ đừng có gồng nha. Em có cảm giác là em ngủ luôn á mọi người.
Em cảm giác như nó ngủ ở đây đó. Từ từ rồi anh hạ lỏng tay Ê, em cảm giác em dài vô quá dụng lắm luôn á. Em giống như xác chết được rồi, không sao. Cho anh thắng là anh vui. Vậy là sao? Vậy là sao? Vậy là đếm lại từ đầu Chuyện gì á. xảy ra hết trơn? Vậy là rớt rồi là bỏ lên. Chết rồi, rớt bóng nữa rồi. Bỏ lên từ đầu. Ủa có nên bỏ vô Em đừng có chết quá, hiểu không? Đi, mình chơi phép từ từ Rồi, Ê, mọi người ơi, nó thư giãn lắm á mọi người. em ăn gấp 2 bóng một lúc được không? Ok. Su. Ôi em cảm giác em tâm linh lắm luôn á mọi người. Em tâm linh lắm. ôi từ anh đừng hạ lỏng. Rồi, Không phải nói chứ những lúc này em thấy đó. có vẻ mình còn thua xa đó. Ủa vậy luôn hả? Ok vô. Nãy giờ là mình Tập thắng trung chưa? làm nhanh nè. Ủa, mình Tập thắng. trung là tốc độ cao nè em. Vô mình thắng chưa anh? Mình thắng chưa? Ủa sao anh lẹ quá vậy? Alo. 2 bóng một lúc. Vô. mình thôi bên kia chắc rồi, bên kia nó nhiều lắm. Đấy. Từ từ anh đừng có gồng. Nhanh lên. Mọi người nhìn em chuyên nghiệp vậy chứ em không biết gì chứ cái này. Ủa hai con kia nó gấp như cái máy vậy á. Tại biết sao? Em nghi vấn đội kia có nghi vấn hack đó mọi người. Tại vì á Trương có on the top không quen rồi. Lùi xuống, lùi ra xa Trương Cố, có lúc mà gấp lên nó sẽ tiện hơn á anh. Đúng rồi. Giờ anh phát hiện ra đã hết giờ rồi. Hết giờ mọi người ơi. Hai anh em cùng Nếu mà gồng. phát hiện ra biết đã hết giờ luôn rồi. Hôm nay chị em mình không uống nước muối nữa. Nó gấp như cái máy luôn anh. Thả. Phải đi xa nhau được thôi. Chính vì thế cà phê không thể thiếu sữa. Trời ơi là trời. Hai chị em mình. Dạ rồi, ok. Vui không? Em xin hứa với chương trình là nếu như mà Luân Vũ còn chơi cặp với em một lần nữa thì em cũng xin là Em bấm nút đi về. em sẽ bấm nút đi về liền. Vậy với tôi hả? Ôi, đáng Nhiều khi đó là ngôn tình đó. Đợt này thắng mà, chứ Wow. không thua đâu. tôi thắng tôi vui. Mà hay thật sự. Cho em hỏi ai là đội số 3 rồi? Đây. Dạ rồi ok, em kiểm tra kết Thôi quả em nha. đừng đếm em ơi, đừng đếm. Vậy là anh tính chục hay anh tính trăm? Thành em tính chục rồi. 2, 4, 6, 700 quả nha mọi người. 700 quả. Dạ ừ. Đây mà nó không có làm độ cái độ chắc nhiều hơn nữa. Tới đội số 4. 1 2 3 4 15 16 Đếm nổi không? 17 18 19 và 20 quả. Wow. Ăn còn luôn á. Luôn rồi. Chính là anh on the top được. Lụm bóng lại kìa, lụm. The first Rớt time. bóng kìa, rớt bóng kìa. Dạ rồi, ok. Thì Lụm bóng lại, lụm bóng. Lương Vũ đi chơi thôi đừng ăn cắp. Ăn cắp nhét vô người Ăn đem cắp về. quen Người ta tay, đánh quen giá. ngài, quen mắt à. Đấy, người ta đánh giá. Thôi. Em cứ nói đi em, bình thường mà. Bình thường mà. Sao ơi? Sao đâu rồi? Em qua đội thua luôn được mọi người. Anh vậy. Hãy bắt trước quá à. Trời ơi. Mới định vậy lâu rồi. Sao Mới định lâu rồi. Ra là vậy. Đây là chương trình come out mọi người. Không. Của tin nó hơi nhọn, của tin nó hơi nhọn. thì mọi người cũng biết kết quả mình nhận được rồi đúng không? Hình phạt khá đơn giản thôi. Mọi người có coi phim Bao Thanh Thiên không? Có. Chạm. Lấy mấy cái cây nó đập. Dạ. Lấy mấy cái cây đó quýnh. Dạ đúng rồi. Siết tay vậy. Dạ không có siết tay. Em thị phạm trước nha. Anh ra đây thị phạm đi, mình thua nè. Rồi hay mình ra đánh á. Rồi ok. Vô tiền. Quỳ gói xuống. Ủa là mình thắng đúng không? Mình thắng. Ok. Mọi người vô. Tôi nói rồi. Nằm xuống đánh đít rồi đó. Lên trong đất. Được. Bé ơi anh không nợ đánh em luôn á. Đánh bên kia thì có thể dồn lại đánh một mình quý mà. Được không em? Được mà phải không? Tức là nếu mình có thể gom hết đòn roi mình đánh một người được mà đúng không? Được đúng không? Mình đánh một người được đúng mà không? em. Thôi. Làm Đúng rồi, em đứng lên đi, quỳ xuống. Quỳ anh em xuống. quỳ xuống. Quỳ xuống Đánh luôn. từng lượt, Chống hai từng lượt tay à. lên á, như hít đất á. Mấy Tay heo. chân ra. Dạ, bên đây 5 cái, bên đây 5 cái. Ê, chậm bấm lên xíu đi. 1 2 3. Ủa? 1 Giỏi cho Đánh Thanh nhẹ Quý, ha. hay cho Thanh Quý. 3 4 5. Trời đánh mệt ghê. 7. Chưa. Mạnh lên đây đâu. Cái nữa, còn 4 cái nữa. Anh mình đánh á, mình Mạnh lên nữa hả? Mình đánh á. Ban biên tập kêu mạnh lên nữa nha mình mọi đánh người. á, mình. Oh no. Đó. Mình đánh. Đó gọi là mình đánh. Đừng có đẹp boss vỗ đít. Đi xuống chỗ khác đi. Rồi đánh rồi. Không, mọi người hài lòng với cái phạt chưa? Quý, Quý, có đau không? Ban biên tập quá ác. Ok, thôi được rồi.
Em mời hai anh đứng dậy. Vậy là đánh người biết có 2 mình nữa hả? Dạ chưa đâu. Đó Còn là thắng đánh đó. Giờ tới thì lượt cái nào? lượt thứ 2 thì ai thua mời. Em nghĩ cái người 20 sẽ đánh cái người 18 nè. Rồi em mời Người hai 20 anh. trái Người đâu? Jackie à, Jackie à, anh Ê, đang ai làm thắng quà sao tặng không em đánh á ta đi? Jackie. Đây. Người đâu? Rồi đây, nằm xuống. Rồi đây cái nằm Ừ. xuống liền rồi. 5 Ok. cây nha. Đánh Mạnh Mọi lên. người ơi, cho tới bữa nay mới biết là cái đích anh Phát rất là đã luôn nha mọi người. Phát đẹp quá à. Em nói nghe nè, em ha. cất cái này đi má. Đã đánh vô chúng kia cái phục là hiểu rồi đó. Wow, nói chung á là tất cả những oán hận từ tập 1 tới giờ thì em xin phép nha cả nhà yêu. Ê, cái blue này rất là đẹp cho mọi người. Em Bóng đẹp xin thiệt. phép. Trời ơi. Ủa cái mông Phát đẹp quá. Mọi người Cái gì vậy mọi người? mọi người đánh Phạt đi mọi không người. phải là đánh mất liêm sĩ hiểu không, đánh Nè, mọi người đánh nè nha. 2, 3, đánh. tè Ôi, Rồi Tân Quốc kìa, Tân Quốc kìa. Ok, mọi người đủ rồi. Hai anh ngồi dậy đi. Đánh thiệt luôn á. Leo leo leo. nó không đau mà. Không, em đánh Anh nhẹ. Phát à, em bắt đầu em có cảm giác là em À. rung động với anh rồi đó anh Phát à. Sao kệ sao boss cái rung động thế? Boss mà rung động thì thích rung động là sao? To lắm á. Đó là xong Bại phần giá. trò chơi rồi ạ. Thì em cảm ơn tất cả các Người anh đã tham đâu? gia. Em mời các anh về chỗ. Rồi. Cảm ơn anh đã tham gia. Mỗi quà tới nơi về. Ê, mình đứng kế bên. Cái này trò chơi em tròn đúng không? Thích bằng bên được cái. Quá ra là bé này thích BDSM nha. Nơi nào có em sẽ là nhà, chẳng cần kiếm chi ở đâu xa. Đã ở ngay trước mắt anh, đây là cả thế gian vũ trụ hoàn mỹ.